क्या लगता है जेट इंजन बस हवा खींचकर प्लेन चला देता है? इसका असली साइंस बड़ा मजेदार है। सबसे पहले बड़ा फैन हवा अंदर खींचता है और कंप्रेसर उसे हाई प्रेशर पर दबा देता है। फिर फ्यूल इंजेक्ट होते ही Nhiều người hỏi mình các phân biệt giữa hai dòng máy bay Boeing và Airbus. Hai hãng này nhìn có vẻ giống nhau, nhưng triết lý thiết kế của họ lại hoàn toàn trái ngược. Nếu muốn phân biệt nhanh, hãy nhìn kính buồng lái. Airbus có cửa sổ bên hông giống như một cặp kính râm, trong khi Boeing có những góc nhọn đặc trưng rất dễ nhận ra. Mũi Boeing cũng thường dài và nhọn. Người đi bộ cạnh máy bay này là ai mà phi công cũng phải nghe theo? Khi máy bay được xe kéo đẩy lùi khỏi cổng, bạn sẽ thấy một người đeo tai nghe, đội mũ bảo hộ đi sát bên cạnh. Nhiều người nghĩ họ chỉ là nhân viên mặt đất bình thường, nhưng thực tế, họ là đôi mắt của phi công dưới